thiệu các bạn một cái máy hàng sung tôi tự làm. Tôi học nhiều ở trên YouTube vì tôi không biết gì nghề điện nhưng tôi thích gì công việc này. Trước hết bạn mua một loại phê như cái này, phê này bạn vừa cắt ra kéo cắt ngang đây như cái thế này. Phê này chiều dày là 8 cm, từ đây đến là 8 cm. Dây là các bạn quấn dây là có 0,3 mm. Rồi dây tôi lấy từ này, cái lò với sóng này. Đây là kích thước của chúng tôi dễ. Các bạn nhớ dây đồng là 0,3 mm. Các bạn quấn khoảng gần 2.000 vòng. Còn dây đồng này là dây đồng ống, dây đồng ống, dây đồng tròn của dùng người điện lạnh. Chúng tôi mua cái này là về là đập ra, đập mỏng, đập ra. Các bạn đập ra như có hình dáng như này. Với chiều dày khi đập xong là nó còn 3 ly, 2 ly, còn 2 ly. Khi các bạn mà cắt ra thành hình chữ R, các bạn phải làm cái khuôn này bằng giấy nhựa, có thể là dùng bằng cái đĩa đi. Các bạn cắt ra cái này và làm một cái khuôn này. Các bạn quấn dây, kẹp vào đây quấn dây. Các bạn quấn dây có 2.000 vòng. Dây cái này một cái khuôn giấy, cái khuôn này nữa, dưới này một cái khuôn để quấn dây, và trên này một cái khuôn để ngăn cách điện giữa phê và cuộn dây đồng, quần dây đồng này. Dây đồng này là tròn, tôi đập dẹp ra các bạn thấy đó. Dẹp và uốn hình như thế này, hình như cái này. Chừng 3 vòng và đưa vào này. Cái này, cái còng này cắt một cái phần gỗ như vậy, rồi làm tạo dáng như vậy. Công tắc này tôi lấy từ lò vi sóng.
chuẩn bị cho những con ốc vít này. Đây một cuốn đèn led, đây. Đèn led ta quấn cuộn thứ cấp, cuộn dây 3 ly quấn chừng 5-6 vòng, đó là lấy nguồn điện, đó là đèn led. Đó là đầu mở hàng. Dây này là dây từ loại sống để quấn cuộn sơ cấp. Các bạn mua e này là mua đồ điện, chỗ đồ điện là nó rẻ lắm, rất rẻ, 10 mấy ngàn là làm đủ đây. Đây là 18 rồi này, ra này, 5 dây 0,3 mm. Còn dây này chiều ngang là 9 ly, chiều dày là 2 ly. Khi ta đập xong rồi, hầu hình ống ta đập xong rồi là 9 ly, chiều dày là 2 ly. Và ta làm hai cái khuôn này, khuôn quấn cuộn dây 3 ly và một cái khuôn cách phê này để quấn dây đồng này, có một cái khuôn này. Đây là tôi hình dung lại cho các bạn thấy ha. Đó. Trong này có khuôn cách điện, trong này có khuôn để quấn dây, và quấn thêm một cuộn dòng thứ cấp chừng 2-3 dòng dây 3 ly, khoảng 5 dòng 3 dây 3 ly, được ra nguồn điện led. Cán gỗ, con tắc, dây, nguồn điện. Đây là phê chữ E. Các bạn mua về là phải cắt cái này, cắt cái phần này, cắt ra. Đó. Cái phê kèm theo đây cũng phải cắt. Đó là cái hình dạng như cái này. Đây là cái phê thật. Chúng ta là về cắt theo này. Cái chiều này là với cái chiều này ngang nhau
cho nên ta đo chiều này bao nhiêu thì ta đo chiều này bao nhiêu, ta cắt ngang đây là nó có dạng như thế. Còn đây là cái hai miếng phím, chúng ta cắt ra để thành một cái hình như này, phím này. Khi chúng ta ráp là chúng ta phải định vị cái này và uống vàng, rồi để khi mà ta điều chỉnh cái phím cho vừa rồi bắt đầu ta xỏ cái này, cái này miếng giấy là cách điện. Cái xỏ qua rồi một phím nữa cứ xỏ qua xỏ lại, xỏ qua xỏ lại. Còn cuối cùng đó là cái phần cách ráp vô. Thì cái phần khi mà xong hết rồi là ta bắt đầu ta ráp. nó rõ.